lực lượng Houthi gây ra mối đe dọa dai dẳng đối với Israel. Các cuộc tấn công gần đây của Israel vào các lực lượng ủng hộ Iran đã làm suy yếu nghiêm trọng khả năng thể hiện sức mạnh của đối thủ chính của họ. Tuy nhiên, các nhà phân tích cho biết Houthi ở Yemen vẫn là cái gai trong mắt Israel. Với Hamas ở Palestine và Hezbollah ở Lebanon suy yếu sau hơn một năm chiến tranh, và Bashar al-Assad ở Syria không còn là mắt xích quan trọng trong nghệ thuật kháng cự của Iran chống lại Israel, Houthi đã nổi lên như mối lo ngại an ninh cấp bách nhất của Israel. Nhóm này kiểm soát phần lớn Yemen, bao gồm cả thủ đô Sanaa, và đã nhiều lần phóng tên lửa và máy bay không người lái vào Israel, mặc dù chỉ gây ra mối đe dọa quân sự hạn chế. Các nhà phân tích cho biết vị trí của Houthi cách Israel gần 2.000 km, kết hợp với ảnh hưởng gây mất ổn định rộng hơn của họ, đặc biệt là dọc theo các tuyến đường vận chuyển quan trọng ở Biển Đỏ, làm phức tạp bất kỳ phản ứng tiềm tàng nào của Israel, đặc biệt là nếu họ hành động đơn phương. Chiến đấu với Houthi là một nỗ lực khó khăn đối với Israel vì một số lý do, chủ yếu là khoảng cách không cho phép tấn công thường xuyên và thiếu thông tin tình báo về nhóm này. Michael Horowitz, giám đốc Lebed, một công ty tư vấn địa chính trị có trụ sở tại Trung Đông, nói với AFP, tương tự như Hezbollah, lực lượng bắt đầu chiến đấu qua biên giới với Israel sau một cuộc tấn công của Hamas vào ngày 7 tháng 10 năm 2023. Houthi cho biết họ đang hành động đoàn kết với người Palestine và tuyên bố sẽ tiếp tục cho đến khi đạt được lệnh ngừng bắn ở dải Gaza. Horowitz dự đoán Israel sẽ áp dụng một chiến lược tương tự như cách tiếp cận của họ đối với Hezbollah, có lẽ là nhắm vào các thủ lĩnh chủ chốt của Houthi và phá vỡ các tuyến đường buôn lậu như họ đã làm với các cuộc tấn công liên tục ở Lebanon và Syria. Mặc dù gây ra thiệt hại tối thiểu do hệ thống phòng thủ tên lửa tiên tiến của Israel, các cuộc tấn công gần như hàng ngày của Houthi trong những tuần gần đây đã làm gián đoạn đáng kể cuộc sống hàng ngày ở Israel. Tại Jerusalem và Tel Aviv, còi báo động không kích đã hú lên thường xuyên, buộc hàng chục nghìn cư dân phải chạy vào hầm trú bom, thường là vào giữa đêm. Hầu hết các tên lửa và máy bay không người lái phóng từ Yemen đều bị đánh chặn, nhưng một tên lửa siêu thanh trong tháng này đã làm 16 người bị thương ở Tel Aviv. Để đáp trả, không quân Israel đã tấn công các mục tiêu của Houthi ở Yemen, bao gồm sân bay quốc tế Sanaa, và Bộ trưởng Quốc phòng Israel Israel Katz đã tuyên bố sẽ truy lùng tất cả các thủ lĩnh Houthi. Hoa Kỳ, đồng minh chủ chốt của Israel, cũng đã thực hiện các cuộc không kích nhằm vào Houthi để ngăn chặn nhóm này liên tục tấn công các tàu ở Biển Đỏ. Nhà phân tích Joel Guranci tỏ ra nghi ngờ về việc liệu Israel có thành công trong việc chế ngự nhóm này hay không. Houthi vẫn là nhóm duy nhất bắn vào Israel hàng ngày và đó là vấn đề không dễ giải quyết. Guranci, thành viên cấp cao tại Viện Nghiên cứu An ninh Quốc gia thuộc Đại học Tel Aviv, cho biết. Ông nói thêm rằng không có giải pháp kỳ diệu nào vì các quốc gia Ả Rập vùng vịnh cũng bị Houthi tấn công, lo sợ tình hình leo thang, buộc Israel phải cân nhắc kỹ lưỡng phản ứng của mình. Menahem Meravi, một nghiên cứu viên tại Viện Truman thuộc Đại học Heber ở Jerusalem, cho biết Houthi là một mối phiền toái và là một mối đe dọa. Mặc dù họ chỉ gây ra mối đe dọa hạn chế đối với Israel, nhưng họ đã làm gián đoạn hoạt động thương mại hàng hải trên quy mô toàn cầu. Chuyên gia này cho biết điều đó có thể khiến một phản ứng chung có khả năng xảy ra hơn, đặc biệt là khi Tổng thống đắc cử của Hoa Kỳ Donald Trump nhậm chức.